mừng các bạn đến với chương trình Cà phê sáng cùng Bosch Red Rock Việt Nam. Hôm nay mình sẽ tiếp tục video clip về biến tần Bosch, những đặc tính bên trong, những đặc điểm nổi bật mà biến tần Bosch có thể mang lại sự hữu dụng cho khách hàng sử dụng. Hôm nay mình sẽ nói về việc dùng màn hình đi kèm của biến tần để cài đặt các thông số của biến tần, hoặc mình sẽ sử dụng USB cáp kết nối từ biến tần tới máy tính và sử dụng phần mềm chuyên dụng ConverterWorks của Bosch Red Rock để cài đặt các thông số của biến tần. Đối với màn hình của Bosch sẽ có 6 phím bấm, một cái nút xoay để thay đổi tần số và có 3 đèn trạng thái thể hiện là biến tần đang chạy ngược hoặc là chạy xuôi. Hôm nay mình sẽ chỉ các bạn biết cách để sử dụng các cái phím bấm này để cài đặt. Hôm nay mình sẽ thử sử dụng 4 phím chức năng là Function, Set, lên và xuống để kiểm tra nhóm thông số động cơ. Theo hướng dẫn sử dụng biến tần của Bosch, chúng ta sẽ nhóm thông số của động cơ sẽ là nhóm C1. Thì mình sẽ vào nhóm C1, mình dùng Function. Nó đang là B0 thì mình sẽ dùng phím lên xuống để điều hướng tới C1. Ở Set thì C105 là công suất định mức động cơ, thì mình vào bấm phím lên tới 05. Set để đi vào xem thông số đang là 0.4. Các bạn có thể tăng nó lên, nhưng mà đúng thì cái này là 0.4 thì mình để đây nha. Các bạn dùng nút Function để quay trở lại. Cách sử dụng 4 phím Function, Set, lên và xuống sẽ giúp các bạn truy cập vào tất cả các thông số của biến tần, nhóm thông số liên quan tới động cơ, nhóm thông số liên quan tới chức năng điều khiển, nhóm thông số liên quan tới bộ nguồn. Tất cả các thông số bạn có thể truy xuất được bằng 4 phím chức năng trên đây. Có lợi thế là nhanh, gọn, nhẹ và không cần thêm thiết bị nào khác. Nhưng cũng có một cái bất lợi, đó là mình phải nhớ và đôi khi mình không thể theo dõi một lúc nhiều bộ thông số với nhau được. Trong một số ứng dụng phức tạp, mình cần phải theo dõi rất nhiều các cái thông số khác nhau để xem là những cái sự thay đổi nhỏ trên thông số nó ảnh hưởng như thế nào tới việc chạy của biến tần. Thì để làm được việc đó thì ngoài việc sử dụng 4 phím chức năng trên bàn phím thì biến tần của Bosch cũng có chức năng khác, đó là cáp kết nối USB. Thì với cáp kết nối này mình sẽ có thể sử dụng một sợi dây USB. Sợi dây nó như thế này, mình sẽ kết nối và đầu còn lại mình sẽ kết nối vô máy tính của mình. Thì khi đó mình sẽ sử dụng phần mềm tên là ConverterWorks và có thể truy xuất tất cả các thông số của động cơ. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo về biến tần Bosch cũng như các sản phẩm tự động hóa khác của Bosch Red Rock Việt Nam. Các bạn nhớ follow kênh LinkedIn, subscribe kênh YouTube hoặc truy cập vào boschredrock.vn để cập nhật những thông tin về sản phẩm và công nghệ mới nhất của Bosch Red Rock.